Lô Thị Hoa của Sơn La mang đai xanh. Dưới sự điều khiển của ông Phạm Quốc Huy, trọng tài soi ông Hoàng Duy Trung. Xin mời thầy Vũ Đức. Em đầu xuống đi. Khang đúng rồi. Còn đỡ đã. Nó dở nó kẹt. Nó bay xuống. Cầm cô của cô 969 33. Hạng cân 54 kg của nam, xin mời Lộc Văn Hùng Bình Phước và Tạ Hoa Lập Mai Châu vào trận đài. Chúng tôi xin nhắc lại là mỗi đội chỉ có 2 đồng chí vừa phục vụ một chỉ đạo thôi. Một lần nữa tôi đề nghị ban tổ chức, các đồng chí làm công tác thực vụ giúp ban tổ chức mời tất cả những ai không có nhiệm vụ lên trên đài. Trừ các đồng chí phóng viên, ban tổ chức và khởi xướng đài, còn tất cả những nhiệm vụ lên trên đài. Hết sân nghỉ, mời hai đồng chí vào vị trí điểm. Em lau sân. Đi xem tết à? Em bảo nó đi giày à? Đây, tí bây giờ đi bẩn rồi.
Chỉ đạo viên Sơn La ngồi lên ghế. Một người không còn một người cũng là phía sau, một một tay phải. Đề nghị anh ông của Sơn La lên Sơn La.